trình hướng dẫn học tiếng Pháp. Chào mừng các bạn đến với chương trình Du lịch trên đất Pháp của Đài Tiếng Nói Việt Nam. Hôm nay chúng ta sẽ học bài số 36 với chủ đề Trung tâm nước khoáng Vichy. Bonjour chers auditeurs et bienvenue à notre programme Voyage en France sur les ondes de la Voix du Vietnam. Aujourd'hui, nous allons vous présenter la leçon numéro 36 sous le titre La station thermale de Vichy. Các bạn thân mến, du lịch kết hợp với chữa bệnh là một trong những loại hình du lịch đang ngày càng thu hút khách. Trung tâm nước khoáng ở Vichy có những khu nghỉ dưỡng điều trị bằng nước khoáng nóng. Nơi đây có những liệu pháp đáp ứng nhu cầu bảo vệ sức khỏe và điều trị các bệnh về xương khớp và tuần hoàn rất hiệu quả, được giới chuyên môn đánh giá cao. Hôm nay Marie sẽ dẫn chúng ta tới thăm trung tâm nước khoáng Vichy. Hành trình này sẽ được chia thành nhiều chặng. Trước khi tham quan, mời các bạn nghe giới thiệu đôi nét về trung tâm chữa bệnh bằng nước khoáng nóng Vichy. Située en Auvergne, à 263 mètres d'altitude, la station thermale de Vichy, dans laquelle sont situés les thermes des Dômes, accueille les curistes. Depuis le XVIIe siècle, tous les thermes de Vichy offrent une qualité de soins en rapport avec la connaissance scientifique et les exigences de santé publique. Dans des lieux conçus pour votre bien-être, baignés d'une lumière naturelle et de couleurs pastel propices à l'évasion du corps et de l'esprit, vous découvrirez à Vichy un nouvel art de vivre. Để hiểu được nội dung trên, các bạn hãy chú ý những cụm từ mới sau đây. La station thermale. La station thermale. Trung tâm chữa bệnh bằng nước khoáng. Offrir des soins. Offrir des soins. Cung cấp các dịch vụ chăm sóc sức khỏe. Các bạn thân mến, sau mỗi phần thuyết minh của Marie, chúng tôi sẽ đặt câu hỏi để các bạn kiểm tra kỹ năng nghe hiểu của mình. Sau khi tự trả lời, các bạn hãy nghe đáp án sau tiếng bíp để so sánh. Chúng ta cùng bắt đầu. Où se trouve la station thermale de Vichy? Trung tâm nước khoáng Vichy nằm ở đâu? Elle est en Auvergne. Nằm ở vùng Auvergne. Qu'est-ce qu'elle offre au public? Trung tâm đem đến cho mọi người điều gì? Elle donne une qualité de soins en rapport avec la connaissance scientifique et les exigences de santé publique. Trung tâm cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe chất lượng cao phù hợp với kiến thức khoa học và các yêu cầu về y tế cộng đồng. Bây giờ chúng ta cùng nghe Marie giới thiệu về đặc trưng hóa học của nước khoáng nơi đây và công dụng chữa bệnh của nó. Ces eaux bicarbonatées sodiques, carbo-gazeuses riches en sels minéraux et en oligo-éléments, aux vertus relaxantes et vivifiantes, vous permettront de soigner l'ensemble de vos problèmes de rhumatisme liés à un surpoids ou à une affection digestive, et les maladies métaboliques telles que le diabète de type 2, l'hyperlipidémie ou encore l'hyperuricémie. À ce titre, le supplément de cure Maigrir à Vichy des Thermes des Dômes est particulièrement indiqué pour les personnes en surpoids. Ở đoạn này các bạn cần lưu ý các cụm từ mới sau. L'hyperlipidémie. L'hyperlipidémie. Tăng lipid trong máu. L'hyperuricémie. L'hyperuricémie. Tăng ure trong máu. Les oligo-éléments. Les oligo-éléments. Các nguyên tố vi lượng. Mời các bạn trả lời câu hỏi. Quelle est la qualité chimique des eaux à la station thermale de Vichy? Chất lượng hóa học của nước khoáng ở suối khoáng Vichy là gì? Ces eaux bicarbonatées sodiques carbo-gazeuses riches en sels minéraux et en oligo-éléments sont aux vertus relaxantes et vivifiantes. Nước có natri carbonate acid, khí carbon dầu muối khoáng và các nguyên tố vi lượng có khả năng làm giãn cơ, thoải mái tinh thần và làm phấn chấn, khỏe mạnh. Quel problème de santé la cure thermale de Vichy peut soigner? Những vấn đề sức khỏe nào có thể điều trị tại suối nước khoáng Vichy? Elles peuvent soigner les problèmes de rhumatisme liés à un surpoids ou à une affection digestive et les maladies métaboliques telles que le diabète de type 2, l'hyperlipidémie ou encore l'hyperuricémie.
Đó là những vấn đề liên quan đến bệnh thấp khớp, thừa cân hoặc rối loạn tiêu hóa, các bệnh chuyển hóa chẳng hạn như tiểu đường độ 2, tăng lipid máu hoặc tăng ure trong máu. Tiếp theo mời các bạn nghe Marie giới thiệu một vài liệu trình nghỉ dưỡng chữa bệnh do một số trung tâm trong khu suối khoáng cung cấp. Les séjours de santé Maigrir à Vichy sont généralement des programmes comprenant des soins spécifiques, spécialement élaborés pour permettre à chacun de perdre du poids et de préserver sa santé. La durée du séjour de santé varie entre 9 et 12 jours. Les soins sont composés de la cure de boissons, de modelage sous infusion d'eau thermale, d'enveloppement de boue thermale, de bains avec douche en immersion, de séances de mobilisation dynamique en piscine, de douche de Vichy à 4 mains, de douche à jet lipodrénant, de cours de gymnastique chinoise et de soins du visage. Các bạn chú ý những cụm từ mới sau đây. Les séjours de santé. Les séjours de santé. Các đợt nghỉ dưỡng chăm sóc sức khỏe. Les douches à jet. Les douches à jet. Vòi sen phun tia. Les douches de Vichy à 4 mains. Les douches de Vichy à 4 mains. Dịch vụ 2 người xoa bóp sau khi tắm. Bây giờ các bạn hãy chú ý nghe và trả lời câu hỏi. Qu'est-ce qu'il y a de spécial dans les séjours de santé Maigrir à Vichy? Các kỳ nghỉ dưỡng chữa bệnh tắm giảm béo ở Vichy có gì đặc biệt? Ces séjours sont spécialement élaborés pour permettre à chacun de perdre du poids et de préserver sa santé. Những kỳ nghỉ dưỡng chữa bệnh này được thiết kế đặc biệt để giảm cân và giữ gìn sức khỏe. Quelle est la durée du séjour? Mỗi đợt chữa bệnh kéo dài bao lâu? Entre 9 et 12 jours. Khoảng từ 9 đến 12 ngày. Các bạn đang nghe chương trình Du lịch trên đất Pháp được phát sóng trên hệ VOV2 Đài Tiếng Nói Việt Nam vào lúc 13 giờ 15 và 23 giờ 15 các ngày thứ Hai và thứ Bảy hàng tuần. Bây giờ mời các bạn theo chân Marie tới tham quan không gian thư giãn. Qua đó các bạn sẽ hiểu tại sao bất kỳ ai đến trung tâm cũng cần tận dụng thời gian trải nghiệm ở đây. Chaque cure au terme des Dômes offre un accès à l'espace détente. Piscine d'eau thermale à 35 degrés, sauna, hammam, bain bouillonnant, espace de cardio-training et piscine extérieure. De plus, il donne lieu à un programme nutritionnel individualisé et à un entretien diététique de contrôle. Une visite médicale auprès d'un médecin thermal de la station est obligatoire pour toute cure de 6 jours de soins et plus. Ces cures ne sont pas prises en charge par l'assurance maladie. Comme une alimentation raisonnée et bonne pour votre ligne, mais surtout indispensable pour rester en bonne santé, Vichy vous propose d'allier les bienfaits de l'eau et ceux d'une nutrition équilibrée. En plus des bienfaits de l'eau naturelle des thermes, Vichy vous permet une rupture avec votre quotidien. Trong đoạn này các bạn cần lưu ý cụm từ mới sau. L'espace détente. L'espace détente. Không gian thư giãn. Une nutrition équilibrée. Une nutrition équilibrée. Một chế độ dinh dưỡng cân bằng. Bây giờ các bạn hãy nghe và trả lời câu hỏi. De quoi peut-on bénéficier à l'espace détente? Ở không gian thư giãn có những dịch vụ gì? On peut avoir accès à des espaces de détente comme la piscine d'eau thermale à 35 degrés, le sauna, le hammam, le bain bouillonnant, l'espace de cardio-training et la piscine extérieure. Bể bơi nước khoáng 35 độ C, phòng tắm hơi, phòng xông hơi, xoáy nước, khu thư giãn tim, bể bơi ngoài trời, đó là những dịch vụ mà các bạn có thể được hưởng. Est-ce qu'une visite médicale auprès d'un médecin thermal de la station est proposée après la cure thermale? Sau mỗi liệu trình chữa bệnh bằng nước khoáng, bác sĩ của trung tâm sẽ thăm khám, có phải không? Oui, elle est même obligatoire pour toute cure de 6 jours de soins et plus. Đúng vậy, đây là quy định bắt buộc đối với tất cả các liệu trình điều trị và chăm sóc sức khỏe kéo dài từ 6 ngày trở lên. Khi tới Vichy, một điểm đến không thể bỏ qua là các di sản văn hóa, lịch sử nổi tiếng ở đây. Trước khi kết thúc hành trình, bạn hãy nghe Marie giới thiệu về những địa điểm này. Enfin, profitez de votre séjour en participant à des activités culturelles et sportives. Le patrimoine culturel et historique de Vichy mérite d'être découvert par des balades ou des randonnées. Passez une soirée à l'Opéra de Vichy, un magnifique théâtre lyrique.
C'est un opéra Art Nouveau construit en 1900, lieu prestigieux proposant des représentations éclectiques. Visitez aussi la Cristallière, une taillerie de bijoux en pierre fine, qui propose une exposition de minéraux et de fossiles de toute provenance. Mời các bạn học một số cụm từ mới. Mériter de. Mériter de. Xứng đáng được. La Cristallière. La Cristallière. Cơ sở chế tác đá quý. Chúng ta cùng trả lời câu hỏi. Quel patrimoine culturel et historique de Vichy vous est proposé à voir? Pourquoi? Những di sản văn hóa nào ở Vichy nên đến tham quan và tại sao? C'est l'Opéra de Vichy, un magnifique théâtre lyrique. Đó là nhà hát kịch Vichy, vì đây là một nhà hát rất đẹp. Quel autre lieu mérite d'être découvert à Vichy? Còn địa danh nào ở Vichy nên khám phá không? C'est la Cristallière, une taillerie de bijoux en pierre fine qui propose une exposition de minéraux et de fossiles de toute provenance. Đó là cơ sở chế tác đá quý Cristallière, một nơi làm đồ trang sức bằng đá quý tinh xảo có trưng bày các khoáng chất và hóa thạch từ tất cả các nguồn. Vậy là trong chuyến du lịch trên đất Pháp ngày hôm nay, chúng ta đã đến thăm trung tâm chữa bệnh bằng nước khoáng ở Vichy và hai danh thắng nổi tiếng ở thành phố này là nhà hát kịch Vichy và cơ sở chế tác đá quý Cristallière. Trước khi dừng chân, mời các bạn nghe toàn bộ hành trình của chúng ta một lần nữa. Située en Auvergne, à 263 mètres d'altitude, la station thermale de Vichy, dans laquelle sont situés les thermes des Dômes, accueille les curistes. Depuis le XVIIe siècle, tous les thermes de Vichy offrent une qualité de soins en rapport avec la connaissance scientifique et les exigences de santé publique. Dans des lieux conçus pour votre bien-être, baignés d'une lumière naturelle et de couleurs pastel propices à l'évasion du corps et de l'esprit, vous découvrirez à Vichy un nouvel art de vivre. Ces eaux bicarbonatées sodiques, carbo-gazeuses riches en sels minéraux et en oligo-éléments, aux vertus relaxantes et vivifiantes, vous permettront de soigner l'ensemble de vos problèmes de rhumatisme liés à un surpoids ou à une affection digestive, et les maladies métaboliques telles que le diabète de type 2, l'hyperlipidémie ou encore l'hyperuricémie. À ce titre, le supplément de cure Maigrir à Vichy des Thermes des Dômes est particulièrement indiqué pour les personnes en surpoids. Les séjours de santé Maigrir à Vichy sont généralement des programmes comprenant des soins spécifiques, spécialement élaborés pour permettre à chacun de perdre du poids et de préserver sa santé. La durée du séjour de santé varie entre 9 et 12 jours. Les soins sont composés de la cure de boissons, de modelage sous infusion d'eau thermale, d'enveloppement de boue thermale, de bains avec douche en immersion, de séances de mobilisation dynamique en piscine, de douche de Vichy à 4 mains, de douche à gel lipodrénant, de cours de gymnastique chinoise et de soins du visage. Chaque cure au terme des Dômes offre un accès à l'espace détente, piscine d'eau thermale à 35 degrés, sauna, hammam, bain bouillonnant, espace de cardio-training et piscine extérieure. De plus, il donne lieu à un programme nutritionnel individualisé et à un entretien diététique de contrôle. Une visite médicale auprès d'un médecin thermal de la station est obligatoire pour toute cure de 6 jours de soins et plus. Ces cures ne sont pas prises en charge par l'assurance maladie. Comme une alimentation raisonnée et bonne pour votre ligne, mais surtout indispensable pour rester en bonne santé, Vichy vous propose d'allier les bienfaits de l'eau et ceux d'une nutrition équilibrée. En plus des bienfaits de l'eau naturelle des thermes, Vichy vous permet une rupture avec votre quotidien. Enfin, profitez de votre séjour en participant à des activités culturelles et sportives. Le patrimoine culturel et historique de Vichy mérite d'être découvert par des balades ou des randonnées. Passez une soirée à l'Opéra de Vichy, un magnifique théâtre lyrique. C'est un opéra Art Nouveau construit en 1900, lieu prestigieux proposant des représentations éclectiques. Visitez aussi la Cristallière, une taillerie de bijoux en pierre fine, qui propose une exposition de minéraux et de fossiles de toute provenance. Các bạn thân mến, bài học hôm nay đến đây tạm dừng. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở buổi học lần sau. Notre leçon est terminée. Merci de votre attention. Au revoir et à la prochaine séance.